Ở nhà trông mẹ đừng có để cho mẹ bắt trộm gà nhà bà nhá. Ôi dài ôi. Mẹ vừa cái đấy mà mẹ định rơi đâu một tờ rồi làm ơi. Chuyện gì mẹ? Mẹ vừa mới đếm đấy xong mẹ định thiếu mất một tờ đâu á. Chắc mẹ cầm có gần đấy. Ôi cái con này. Đấy, ui giời ơi, giấu tiền của mẹ, mẹ định rơi đi giấu tiền của mẹ. Còn đi nhỉ. Quá ơn bún nhá. Tí nữa thì đạt công lau nhà mới quét nhà nhá. Mắc cái gì?